at the corner, turn right. At the corner, turn right. At the light, turn left. The light to left. Lane change left.
at the stop sign, turn right. Turn right. Right. Thank you.
right, turn right. Pull over. Back to the rules. Right. Lot to left. You pass the regulation. Cảm ơn quý vị đã xem đến hết video ngày hôm nay của mình và đừng quên bấm vào nút đăng ký kênh của mình cũng như vào quả chuông ở bên cạnh để có thể nhận được những cái thông báo sớm nhất mỗi khi mình ra video mới nhé. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại.